Chị ăn cái trái này nè. Trái này là kêu bằng trái gì? Trái pe. Trái pe, trái hồng. Trái hồng. Ok. Ăn rồi. Rồi. Xíu muốn ăn cái nhầm. Dạ, rồi con cắn thử đi, con cắn thử đi. Vô, 1, 2, 3, vô. Ngon không, ngon không? Ngon, ngọt không? Không. Không ngọt hả? Phải ngọt chứ. Ngọt không? Ngọt với nhom. Ngọt với ngon à? Wow. Hỏi ông bà cô chú có mua không? Ba tôi chưa có mua. Ông bà cô chú có mua, nhắn tin cho Nhiếm đi. Dạ. Nhiếm bán cho ông bà cô chú. Đây Đúc và Nam ăn thử, Đúc và Nam cắn thử. Mời cả nhà. Ngon. Ngon Nhiếm. Cắn cái nữa. Cắn cái nữa.